Ở Hàn Quốc thì không có nhiều liên hoan nhạc gia như thế này nên là cháu nghĩ mọi người nên tranh thủ tới đây. 자연과 이 음악과 이 와인과 Quang cảnh nơi đây thật đẹp, nhạc rất hay. Chúng ta có thể thưởng thức một chai rượu vang và cảm thấy tự do thoải mái. Tôi chắc chắn sẽ tới đây hàng năm. Ký ức tuyệt vời của tôi là những chuyến đi. Với những người dám ước mơ, thích chinh phục thì chẳng có nơi nào là không thể đến. Khám phá và trải nghiệm những vùng đất mới là những ký ức tuyệt vời trong tôi. Đi đâu, xem gì, ăn gì. Wow, trông họ thật là phấn khích. Chị Hà Ly này, chị có nói là trong khu cắm trại này thì không có nhà hàng phải không? Nhưng mà liệu có món đặc sản nào của Gapyeong mà chúng ta nên thử không? Tất nhiên là có chứ. Có một món ăn tên là takgambi. Đó là một món truyền thống của Hàn Quốc, là món gà rán dùng với sốt ke cay và các loại rau củ này, được chế biến trên một đĩa rất là nóng. Phần thú vị nhất của món này là khi chuẩn bị thưởng thức xong ấy thì cơm sẽ được rang cùng với thực phẩm còn lại. Có rất nhiều nhà hàng takgambi tại Gapyeong. Vâng, khi tới đảo Jara thì takgambi chính là món bạn nên thử nhất. Vậy hôm nay chúng ta đã tới thăm đảo Jara thuộc tỉnh Gapyeong, một địa điểm lý tưởng cho việc cắm trại. Hãy tận hưởng nhạc gia trong 3 ngày lễ hội Jara. Giờ chắc là các bạn cũng tò mò về địa điểm tiếp theo ở đất nước Hàn Quốc mà chúng ta sẽ ghé thăm trong tuần tới chứ. Và hãy chờ nhé, chúng tôi sẽ đem đến bất ngờ cho các bạn. Còn bây giờ hành trình chuyến đi kỳ thú của chúng ta đã đến lúc phải kết thúc rồi. Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau, cũng trên làn sóng FM 96,5 MHz và trang web VOV2.vn. Và đừng quên truy cập ứng dụng VOV2 của chúng tôi trên điện thoại thông minh nhé. Xin chào các bạn. Đây là buổi phát thanh hướng dẫn học tiếng nước ngoài. Chương trình hướng dẫn học tiếng Anh. Chương trình học tiếng Anh qua truyện đọc. Learn English through stories. Goodbye Mr. Chips, Part 28. Thưa các bạn, trong chương trình học tiếng Anh qua truyện đọc hôm nay, chúng tôi tiếp tục giới thiệu tới các bạn phần tiếp theo của câu chuyện Goodbye Mr. Chips. Như các bạn đã biết, ban lãnh đạo nhà trường ngỏ ý muốn thầy Chip tiếp tục làm hiệu trưởng. Thầy Chip đã đồng ý với điều kiện rằng thầy sẽ không được bổ nhiệm chính thức. Một lần trong khi đọc danh sách thương vong tại nhà thờ, thầy Chip đã vô tình khiến mọi người cảm thấy khó nghĩ khi đọc tên một thầy giáo cũ của trường nhưng lại là người Đức. Sau khi nghe được lời bình phẩm của mọi người về sự cố ấy, thầy Chip thấy khá hài lòng vì họ đã thấy được những quan điểm của thầy về phẩm giá con người. Thầy đã quyết định truyền những quan điểm đó cho toàn bộ trường Brookfield. Để hiểu được câu chuyện ngày hôm nay, các bạn cần nắm được những từ và nhóm từ sau đây. Bayonet, Lưỡi lê, vulgar, thô tục, thô bỉ, air raid, cuộc oanh tạc bằng máy bay, gunfire, súng đại bác, solidly, một cách vững vàng, chắc chắn, echo, vang dội, whining, tiếng rền vang, anti-aircraft shell, đạn phòng không, rub out, xóa sổ, stink, giàu có, merchant, thương buôn, lái buôn, mischief, trò tinh nghịch. Một số hiện tượng ngữ pháp cần lưu ý trong phần này. So sánh giữa position, place, location, spot. Position, place, location, spot. đều chỉ nơi trốn hoặc vị trí, nhưng giữa các từ này có nghĩa khác nhau. Place là từ thường dùng nhất, chỉ nơi sự vật nào đó tồn tại hoặc xảy ra. Ví dụ, the place where I first met him. Position chỉ vị trí hoặc phương vị của một sự vật. Ví dụ, from his position he could have a clear view of the city. Location là từ chính thức, chỉ nơi người hoạt động hoặc nơi kiến trúc được xây dựng. Ví dụ, the location of the missing ship has been found this morning. Spot
là từ không thật chính thức, đặc biệt thường dùng chỉ nơi để vui chơi giải trí. Ví dụ, a beauty spot. Mời các bạn nghe phần 28 của câu chuyện. Goodbye, Mr. Chips, part 28. Một lần khi được hỏi thầy nghĩ gì về lưỡi lê, một vũ khí thử nghiệm đang được tiến hành tại sân cricket, thầy đã trả lời rằng Once, when asked what he thought of bayonet practice being carried out on the cricket field, he answered, đối với ta thì dường như là một cách thô thiển để giết người. It seems to me a very vulgar way of killing people. Câu chuyện được chuyển đi với sự thích thú về việc thầy Chip đã nói với một quan chức cấp cao nào đó của Bộ Chiến tranh rằng đánh nhau bằng lưỡi lê quả là thô thiển. The story was told with much enjoyment of how Chips had told some top official from the War Office that bayonet fighting was vulgar. Thầy Chip là như vậy đó, và người ta tìm ra một từ để miêu tả thầy, một tính từ mới được sử dụng. Thầy là một con người tiền chiến tranh. Just like Chips. And they found a word to describe him, an adjective just beginning to be used. He was pre-war. Vào một đêm trăng sáng, báo động về một cuộc oanh tạc bằng máy bay được đưa ra khi thầy Chip đang dạy tiếng Latin cho lớp 4 nhỏ. On a night of full moonlight, the air raid warning was given while Chips was taking his lower fourth in Latin. Dường như ngay lập tức có tiếng loạt súng đại bác nổ ra. Với thầy Chip thì có vẻ rằng họ chỉ nên ở yên tại vị trí này, trong tầng trệt của ký túc xá trường. There was the noise of gunfire almost at once, and it seemed to Chips that they might just as well stay where they were, on the ground floor of the schoolhouse. Nó được xây dựng và cấu tạo rất chắc chắn, trở thành một nơi trú ẩn khá tốt mà trường Brookfield có thể có khi các cuộc oanh tạc máy bay diễn ra. It was very solidly built and made as good as an air shelter as Brookfield could offer. Tuy nhiên, với một cú thả bom trực diện, họ không nghĩ rằng sẽ qua khỏi cho dù họ trú ở đâu đi nữa. As for a direct hit, well, they could not expect to survive that, wherever they were. Vì thế thầy Chip tiếp tục với bài giảng tiếng Latin của mình. Thầy phải nói to hơn một chút để át đi tiếng vang dội của súng và tiếng rền của đạn phòng không. So he went on with his Latin. He had to speak a little louder against the echoing boom of the guns and the whining sound of the anti-aircraft shells. Một vài cậu bé thấy sợ hãi, chỉ một vài em khác là có thể tập trung được. Some of the boys were nervous. Only a few were able to pay attention. Quay về phía cậu bé Robertson đang không tập trung, thầy Chip cất giọng từ tốn. Có vẻ như là đối với em Robertson ạ, vào thời điểm đặc biệt này trong lịch sử thế giới, thì những chuyện của Kaiser ở Go 2.000 năm trước thì chỉ là việc quan trọng thứ yếu. Turning to one boy, Robertson, who was particularly inattentive, Chip said gently, It may possibly seem to you, Robertson, at this particular moment in the world's history, that the affairs of Caesar in Gaul some 2,000 years ago are of somewhat secondary importance. Và rằng việc học những động từ tiếng Latin thì thậm chí còn kém quan trọng hơn nữa. Nhưng hãy tin là thầy, Robertson thân mến ạ, rằng không phải như vậy. And that the study of Latin verbs is even less important. But believe me, my dear Robertson, that is not really the case. Chỉ ngay sau đó, có một tiếng nổ rất lớn, khá gần. Các em không thể đánh giá tầm quan trọng của sự việc qua tiếng nổ mà chúng phát ra. Không, trời ơi, không. Just then, there was a particularly loud explosion quite near. You cannot judge the importance of things by the noise they make. Oh dear me, no. Bọn trẻ cười và thầy Chip lại tiếp tục.
Và những việc này, những việc mà quan trọng trong hàng năm thì lại chuẩn bị xóa sổ hết. The boys laughed at this, and Chips went on. And these, that have mattered for thousands of years, are not going to be, rubbed out. Bởi một thương gia giàu có nào đó trong chiếc áo choàng trắng sẽ tạo ra một trò tinh quái mới. Because some stink merchant in a white coat invents a new kind of mischief. Đợt này thậm chí tiếng cười còn rộn rã hơn, bởi thầy Burrow, thầy giáo khoa học, có biệt danh là thương gia giàu có. There was more laughter at this, because Burrow, the science master, was nicknamed the stink merchant. Một tiếng nổ nữa, vẫn rất gần. Nào, chúng ta cùng quay trở lại với công việc của mình. Another explosion, still nearer. Let us resume our work. Nếu đó là số phận mà chúng ta sẽ sớm bị cắt ngang, thì hy vọng là chúng ta sẽ được tìm thấy đang dành thời gian mình làm gì đó. Thực sự thích hợp. Có ai xung phong dịch không nhỉ? If it is fate that we are soon to be interrupted, let us be found spending our time over something really suitable. Is there anyone who will volunteer to translate? Maynard, một cậu bé mũm mĩm, thông minh và hơi có phần sắc sược nói. Thưa thầy, em ạ. Rất tốt. Hãy mở trang 40 và bắt đầu từ dòng cuối cùng. Maynard, a chubby, clever and rather cheeky boy, said, I will, sir. Very good. Turn to page 40 and begin at the bottom line. Tiếp tục lại là một tiếng nổ đinh tai nhức óc. Cả tòa nhà rung lên như thể nó sắp sửa sụp xuống. The explosion continued deafeningly. The whole building shook as though it was going to fall down. Maynard đã tìm thấy trang đó và bắt đầu cất cao giọng. Dinis hoc erat pagni. Đây là một cuộc chiến. Cose Germany ere current. Mà người Đức tự làm mình tất bật. Maynard found the page and began in a high voice. Dinis hoc erat pagni. This was the kind of fight. Cose Germany execurrent, in which the Germans busied themselves. Ồ, thưa thầy, thật hay làm sao. Thực sự thì điều này khá là thú vị. Một trong những trò hay nhất của thầy. Oh, sir, that's good. That's really very funny indeed. One of your very best. Mọi người đều cười và thầy Chip nói thêm. Các em thấy đấy, giờ thì những ngôn ngữ chết này, thỉnh thoảng lại có thể hồi sinh một lần nữa, đúng không? Đúng không nào? Everyone laughed, and Chips added, Well, you can see now that these dead languages can come to life again. Sometimes, eh? Eh? Bây giờ mời các bạn nghe lại một phần chuyện ngày hôm nay bằng tiếng Anh và trả lời câu hỏi sau đây của chúng tôi. What did Chips decide to do when he heard explosions? Sau đó các bạn hãy so sánh với đáp án của chúng tôi nhé. On a night of full moonlight, the air raid warning was given while Chips was taking his lower fourth in Latin. There was the noise of gunfire almost at once, and it seemed to Chips that they might just as well stay where they were, on the ground floor of the schoolhouse. It was very solidly built and made as good as an air shelter as Brookfield could offer. As for a direct hit, well, they could not expect to survive that, wherever they were. So he went on with his Latin. He had to speak a little louder against the echoing boom of the guns and the whining sound of the anti-aircraft shells. Some of the boys were nervous. Only a few were able to pay attention. Turning to one boy, Robertson, who was particularly inattentive, Chip said gently, It may possibly seem to you, Robertson, at this particular moment in world's history, that the affairs of Caesar in Gaul some 2,000 years ago
are of somewhat secondary importance, and that the study of Latin verbs is even less important. But believe me, my dear Robertson, that is not really the case. Just then there was a particularly loud explosion quite near. You cannot judge the importance of things by the noise they make. Oh dear me, no. The boys laughed at this, and Chips went on. And these things that have mattered for thousands of years are not going to be rubbed out because some stink merchant in a white coat invents a new kind of mischief. There was more laughter at this because Burrow, the science master, was nicknamed the stink merchant. Đáp án của các bạn là gì? He decided to relieve the boys' minds by telling jokes and continued with the Latin lesson. Bài học của chúng ta hôm nay đến đây là hết. Xin hẹn gặp lại các bạn trong bài học lần sau. Chương trình hướng dẫn học tiếng Nhật. Radio Nihongo Koza. Chào các bạn, mời các bạn đến với chương trình học tiếng Nhật qua Đài Tiếng Nói Việt Nam. Trước hết, chúng ta sẽ học bài 92, chương trình cùng nhau học tiếng Nhật phần 2 với mẫu câu cơ bản là